Ở tập trước thì chúng ta đã cùng nhau trải qua 6 ngày rất là khó quên ở Thụy Sĩ. Bọn mình cũng nhận được rất là nhiều comment của mọi người ở bên dưới vlog, cũng bày tỏ rằng là mọi người thích vlog này quá, mọi người cảm thấy thích quá, chill quá, và đây cũng là một trong những ước mơ của mọi người sau khi mà xem xong vlog này thì sẽ muốn đến Thụy Sĩ. Bọn mình cảm ơn mọi người rất là nhiều nhé. Nhưng nếu ai chưa xem thì mình sẽ để link ở trên góc màn hình để cho mọi người có thể theo dõi. Và đã đến những ngày cuối cùng rồi, và ở vlog này thì chúng ta sẽ cùng nhau quay trở lại Paris, và 3 ngày cuối ở Paris thì bọn mình làm những gì, mọi người cùng đón xem vlog này nhé. Bật mí với mọi người một chút là bọn mình sẽ chia sẻ những cái cuộc sống thường ngày của người dân Paris ở trong vlog này. Và chúc mọi người xem video thật là vui nha. Bọn mình phải đi rồi. Bye bye dãy núi tuyết. Bye bye căn nhà gỗ cửa đỏ. Cảm ơn chiếc xe này đưa bọn mình đi hơn là cây số. Bye bye cả cô nữa. Chào tạm biệt thôi. Bye bye thôi. Another rainy afternoon, I don't know what I'm to do. I just miss you more than anything. It's way too quiet in the house. I'm just wasted on the couch 'cause I don't. Bye bye Thụy Sĩ nha. Bye bye Thụy Sĩ. Mình đã tới địa phận của Pháp ở phía bên này. Đây, bye bye. Bye bye. Thế là hết Thụy Sĩ rồi. Và chúng mình đã chính thức đây, địa phận của Pháp đây rồi. Biển đây rồi. Hôm nay mọi người sang đông ha. Hôm nay mọi người đang đông nhiều, với cả người ta đang kiểm tra binet đấy. I know the hours getting late. I shouldn't sit here contemplating. I just can't stop thinking about us. I won't forget a single thing, from drunken nights to Sunday mornings, and how you smile at me. Wish you'd stayed here beside me. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. Lái được khoảng 3 tiếng rưỡi thì hai vợ chồng mình tấp vào một trạm nghỉ lớn ở trên đường cao tốc để mà ăn trưa với cả đi vệ sinh. Ở kia là có quầy đồ tươi đấy. Mẹ uống trà chanh nhà trước cái gì không? Ly trà chanh. Chắc bố làm ly coca. Coca Zero. Đây là trà dưa hấu. Đây trà đào. Đây là trà chanh này mẹ. Nắp vàng. Cho bố xin ké một miếng nữa. Tại vì thật ra là bố cũng không quá đói. Thật ra ngoài mục đích mà mua đồ ăn thì bọn mình còn có cái này mọi người ạ. Đấy là bọn mình đổi sang cái tiền giấy nhỏ.
5, 10, 20 euro này thì sẽ dùng được để chúng ta trả vé cao tốc. Cho nên là mọi người cố gắng đổi xu và đổi tiền nhỏ nha. Hôm nay thì nhiệt độ đang là gần 30 độ rồi mọi người ạ. Mùa hè rồi. 2 tuần bọn mình ở đây, từ đông sang thu, sang xuân, sang hè. Trèo nữa. À, đừng có xịt ra xe nha. Mukbang. Hiện tại là bọn mình còn cách Paris là 331 cây và sẽ đi hết 3 giờ 30 phút nữa. Bọn mình có hẹn cái bạn chủ nhà Airbnb là vào lúc 5 giờ. Bọn mình sẽ đến vào lúc 5 giờ kém 10. Tại vì là cái Airbnb mà những ngày cuối này bọn mình ở thì không có tự lấy khóa, mà bạn ấy sẽ chờ để bạn ấy đưa khóa, cho nên là cũng phải hẹn đúng giờ một chút. Mong là trên đường đi thì sẽ không bị tắc đường khi mà gần vào đến thành phố. Cái căn Airbnb này bọn mình ở thì sẽ là một căn ở trên tầng 6. Nhìn trông nó cũng khá là Pháp đấy. Nên là bọn mình cũng khá là háo hức mong chờ. Ở căn hộ. Hôm trước thì có một tin rất là vui, đấy là bọn mình đã bị phạt 6 triệu cho việc đỗ xe mà quên không trả phí. Tại vì lúc đấy bọn mình không nhìn thấy cây thu phí đâu cả. Cho nên là hôm nay về Paris là cũng phải đi cẩn thận hơn. Nếu mà chúng ta trả tiền chắc là chúng ta sẽ mất khoảng tầm 2 euro. Nhưng mà tại vì là đậu xe ấy, mọi người, và bọn mình không tìm được cái cột để mà trả tiền, mà những cái app mà để trả tiền online thì bọn mình không download được. Thế là cuối cùng phạt 225 euro. Ok, chắc là chắc là bọn mình sẽ khởi hành. Anh chắc ăn một miếng vậy thôi. Bọn mình còn cách Paris khoảng tầm 30 km nữa, nhưng mà cái xe này mọi người ạ, hơn 1 tiếng nữa mới báo mới đến nơi được. Cuối cùng thì bọn mình cũng về được tới căn Airbnb và bị chậm mất 30 phút mọi người ạ. Bọn mình thuê một căn ở trên tầng áp mái và có tới 5 ban công. Và bọn mình chỉ mới đặt căn này ngay ngày hôm qua thôi, trước khi mà từ Thụy Sĩ về lại Paris. Từ ban công của căn hộ có thể nhìn được xuống đường rất là đẹp. Phòng ngủ ngập tràn nắng tại vì là có 2 ban công lại còn nằm phía tây nữa chứ. Mọi người có thể nhìn thấy là trong căn hộ này thì có rất là nhiều đồ dùng nội thất, như thể là đang có một gia đình sinh hoạt bình thường và sinh sống tại đây vậy. Mình sẽ để địa chỉ của căn này ở dưới phần mô tả để cho bạn nào tới Pháp thì có thể tham khảo nhé. Bọn mình đi thì không có một vết xước nào cả, nhưng mà họ vẫn cần phải có kiểm tra ấy. Bye bye bò, cảm ơn bò rất nhiều vì đã hỗ trợ trong chuyến đi này. Mình là một người rất yêu xe cộ ấy. Chuyến đi này nhờ có chiếc xe này đã tuyệt vời hơn rất là nhiều rồi. Có một cái lưu ý nhỏ là khi mà check xe ấy, mọi người nên yêu cầu người ta hóa đơn nhé. Tại vì là bình thường là mình trả xe đúng ngày, nhưng mà 2-3 ngày sau thì người ta mới check out cái xe của mình ấy, thì tự nhiên mình bị thuê dư ra thành mấy ngày liền. Cho nên là mọi người phải chú ý là khi mà trả xe thì người ta sẽ làm cho mình cái receipt online và mình sẽ ký ở trên cái điện thoại của người ta. Sau đó thì người ta sẽ gửi cái file đấy vào email cho mình. Chứ mọi người đừng cứ vứt xe đấy xong rồi người ta bảo là ok xong rồi là mình không ký tá gì cả. Và 2-3 ngày sau người ta mới check out thì lúc đấy mọi người sẽ phải trả thêm tiền mấy ngày ấy nhá. Ngay gần chỗ Airbnb mà bọn mình thuê thì có một nhà hàng theo phong cách Địa Trung Hải mà mẹ Heo tìm được ở trên Google Maps có tên là John's. Bọn mình tới đây thì rất là may mắn là mặc dù không có đặt bàn trước, nhưng mà bọn mình vẫn được sắp xếp cho 2 chỗ ngồi. Tại vì sao mình lại nói như vậy là tại vì là sau đó thì có rất là nhiều những cái vị thực khách khác đến mà chưa đặt bàn đi thì bên họ cũng sẽ từ chối và không nhận khách luôn. Quán này được review ở trên Google Maps khá là tốt và mình thấy là các bạn phục vụ cũng rất là thoải mái và nhiệt tình. Mà quan trọng nhất là đồ ăn cũng rất là ngon nhé. Chúng ta sẽ ăn theo set menu và như cái menu lúc đầu mà mọi người nhìn thấy, nó cũng chỉ là một tờ giấy được photo ra thôi. Tại vì đồ ăn thì sẽ được thay đổi theo tháng, theo tuần hoặc là thậm chí là theo ngày luôn, tùy vào cái nguyên liệu mà hôm đó họ có. Nói chung là bữa ăn này rất là ngon luôn đấy mọi người ạ. Nhưng mà tại vì trong quán khá là ồn cho nên là bọn mình cũng không nói được quá là nhiều. Mọi người có thể thấy là cổ động viên của Paris Saint-Germain ở bên kia rất đông. Hôm nay là ngày 31 ấy, thì 9 giờ sẽ đá đây, vừa mới bắt đầu đây 9 giờ tối. Thì chung kết C1 rất đông cổ động viên Paris Saint-Germain đang có mặt tại một quán bar. Một trong những dịp hiếm hoi. Có cuồng nhiệt như ở Việt Nam không?
Anh nghĩ là tối nay mà vô địch C1 thì chắc là vỡ trận luôn đấy, là Paris và vỡ trận đấy. Đã bắt đầu có cảnh sát rồi. Hai bác cảnh sát này cực kỳ dễ thương luôn, chủ động chào hỏi bọn mình, sau rồi một lúc sau mình còn trêu hai bác ấy nữa, nhưng mà mình lại không có quay được. Thì các bác còn bảo bọn mình là đi du lịch thật là vui nhé. Tối nay mà Paris Saint-Germain mà vô địch C1 thì kiểu gì ngày mai cũng có bắn pháo hoa và diễu hành. Đầu trận thì có thể đang hát như thế này. Cuối trận, một là sẽ hát to hơn, hai là trả lại. Hy vọng rằng là cuối trận họ vẫn được hát như thế này. Nói chung là dịp này đến như thế này cũng rất là đặc biệt đấy mọi người. Tối nay mà Paris Saint-Germain mà vô địch thì bọn mình sẽ đứng ở ngoài ban công một mình cổ vũ. Ôi, Em tưởng anh buồn ngủ. Không. Mình định đừng để xem lâu lâu ấy, nhưng mà thấy manh động quá mọi người ạ. Bắt đầu đốt pháo biết các thứ xong rồi kiểu thấy hơi bị hơi sợ thì đốt pháo rồi nổ bum lại. Chẳng may mà thôi cho lạnh. Paris Saint-Germain được một quả rồi. Ui, bắn pháo hoa luôn. 2 quả rồi. Đây là những âm thanh chân thực và sống động nhất từ Paris. Cảnh sát Paris Saint-Germain đã ôi. Ô mẹ ơi, mẹ ơi, yeah. Ông xe đạp kia, ông xe đạp kia tinh tinh. Paris Saint-Germain vô địch rồi. Vai trưởng 5-0. Ôi. Paris tối nay không ngủ rồi các bác ơi. Ngày cuối ở Paris thì bọn mình có hẹn Quốc Anh và Thủy. Quốc Anh và Thủy thì bọn mình quen từ năm 2019 khi mà lần đầu tiên bọn mình tới Pháp. Và lúc đó thì hai bạn đã chụp cho bọn mình một bộ ảnh rất là đẹp. Sau đó thì bọn mình cũng có gặp nhau rất là nhiều lần nữa ở Việt Nam, mỗi khi mà hai bạn về nước từ Hà Nội cho đến Sài Gòn. Hôm nay là sáng Chủ nhật ý, bọn mình hẹn Quốc Anh và Thủy đi chơi loanh quanh. Thì ngay gần chỗ bọn mình ở thì nó có một cái chợ trời ấy mọi người. Sáng Chủ nhật thì sẽ tập trung, người ta sẽ bán hàng vào thứ Năm và Chủ nhật. Thì may quá hôm nay thế nào lại là Chủ nhật. Mà thời tiết hôm nay thì lại vào thu nhá, khoảng tầm 25 độ, rất là mát mẻ luôn. Bọn mình sẽ đến đây đi dạo rồi xem có cái gì ăn uống không. Ở đây thì mọi người có thể thấy là mỗi quầy sạp là họ bán một thứ. Ví dụ như là hoa này, 12 ơ, 20 ơ một bó. Ví dụ hoa hồng nó rất đẹp, có 10 ơ. Các loại phô mai, cheese. Rồi có cả quần áo nữa này. À, kia là cái cột Bastille đúng không? Kia là quảng trường Bastille đúng không?
Đúng rồi. Đúng rồi, là cái chợ mình xem trên YouTube đấy. Để tìm được cái chợ này ấy, đây thì mọi người mình sẽ chỉ cho mọi người cách rất là đơn giản. Mọi người nhìn thấy cái cột xa xa kia không? Có hình một cái kiểu thần Cupid ấy. Đó, thì đấy là quảng trường Bastille. Thì cái chợ này nó sẽ nằm thẳng với cả cái quảng trường đấy luôn. Sẽ mở vào sáng thứ Năm và sáng Chủ nhật mọi người ha. Mọi người có thể thấy ở đây người ta bán rất là nhiều những cái loại nông sản này, như cà chua, bí đỏ, xong rồi ớt chuông, hoa quả. Hôm nay chúng ta sẽ có 2 vị khách. Thật ra là mình là khách mà, mình đến nhà người ta mà. Nhầm. Mình sẽ đến nhà của 2 vị khách này và sau đấy thì mình sẽ nấu cho 2 vị khách này ăn bởi 2 vị khách này. Thực đơn là do mình quyết định. Nhưng mà thực đơn món mà tớ rất thích ăn, nhưng mà tớ thích khi làm đấy là nem. Ok, tớ cũng đoán đấy, ok nem chốt luôn. Nhưng mà nem thì sẽ phải có bún. Tí nữa mình về mình trên. Ok. Rồi ok, mua đồ làm nem luôn nhá. Được. Nhưng mà bánh đa nem thì sao nhở? Có rồi, ok, thế thì mua nguyên liệu tươi thôi, quá tuyệt vời. Ok, hôm nay 2 vị khách chủ nhà sẽ order món nem. Thì Kiên với Loan sẽ làm cho 2 bạn. Khi quay trở lại Paris lần thứ 2 thì bọn mình cũng muốn dẫn mọi người đi trải nghiệm những cái gì mà nó đời thường nhất tại đây. Paris thì vốn dĩ là một thành phố chúng ta biết đến là kinh đô ánh sáng mà, đúng không? Một nơi rất là xa hoa. Trên báo chí, tranh ảnh hay là video thì ai cũng nói về những điều đó. Nhưng mà mình thấy rằng là cuộc sống thường ngày ở Paris thì cũng rất là thú vị. Và người ở đây thì cũng rất là văn minh và tốt bụng. Chuyến đi này của bọn mình thì bọn mình được giúp đỡ rất là nhiều bởi những cái người địa phương. Mà hầu như là khi mà họ thấy mình vướng một cái điều gì đó thì họ chủ động là người mở lời là xem có cần giúp đỡ gì không. Mình nghĩ rằng là nếu mà đi với một cái tâm thế là không tập trung soi xét hoặc là so sánh với những cái quy chuẩn mà vốn mọi người thường làm marketing cho Paris thì mình sẽ thấy chuyến đi của mình nhẹ nhàng và dễ chịu hơn rất là nhiều. Ở đâu thì cũng có người này người kia thôi. Đôi khi chúng ta là một người ở phương xa tới thì chúng ta chưa quen với cái văn hóa của họ. Cho nên thì mình cứ phải lịch sự trước đã thì chuyến đi của chúng ta sẽ rất vui vẻ và suôn sẻ. Thank you very much. Yeah, come here, my friend. Em kìa. Right. Very beautiful. Thank you very much. Nice. Em có mua một xíu không? Mushroom. Anh này anh cho bọn mình quyết ăn thử. Mushroom. Ciao, my friend. Thank you very much. Merci. Merci beaucoup. Mình mua tạm của anh này đi. Anh ấy lên vlog rồi. Cái này là 1 euro 1 cân à? Oui. One. Cái này là bao nhiêu 1 cân à? 1 euro 1 cân là 28.000. 28, bây giờ thấy là 28 và 28.000 1 cân. Ok, có một kinh nghiệm của Quốc Anh và Thủy vừa chia sẻ. Đấy là ở đây sẽ không cần phải xếp hàng. Bạn muốn quả gì thì bạn sẽ đứng ở vị trí cái chỗ quả đấy và bạn cầm cái quả đấy lên. Chứ nếu mà bạn cứ đứng chờ xếp hàng và bạn không cầm quả gì thì bạn sẽ không bao giờ đến lượt và người ta sẽ kiểu như là không biết bán cho bạn gì. Thank you. Ngon không mẹ? Ngon không? Mua dưa hấu đi. Ngon đấy. Người ta đã đưa mình miếng dưa hấu. Bây phải cân đã. Phải cân nữa chứ. Đúng không? Bây phải cân nữa chứ. Ok. Hai củ là ok rồi. Hàng này hình như là cũng là hàng bọn tớ mua ấy. Đây hôm nay bọn tớ mua này. Bây giờ bọn tớ mua đây. Mình thấy đi chợ ở đây khá là thích với mọi người ạ. Cho nên là nếu mà mọi người có thời gian thì mọi người thử trải nghiệm xem sao. Ở đây thì mọi người cũng có thể mua rất là nhiều những cái đồ ăn sẵn và có thể ăn trực tiếp tại chợ, chứ không nhất thiết là phải mua đồ để mang về nấu như chúng mình nha.
Chợ Alliger là một chợ nằm ở quận 12 của Paris và nằm giữa quảng trường Place Alliger và Rue Alliger. Đây là một khu chợ kết hợp trong nhà và ngoài trời rất là sầm uất luôn và mang phong cách địa phương và cực kỳ là chân thật mọi người ạ. Chợ thì sẽ mở từ sáng thứ Ba cho đến sáng Chủ nhật và thường là chỉ mở các buổi sáng thôi nhé mọi người. Sẽ nghỉ vào thứ Hai, cho nên là mọi người chú ý khoảng thời gian để qua chợ nha. Ở chợ ngoài trời thì bán rất là nhiều những cái loại hoa quả, quần áo, vải vóc, bánh mì, đồ ăn. Chợ trong nhà thì sẽ bán rất là nhiều những cái thực phẩm truyền thống như là thịt nguội, phô mát, thịt tươi, rượu vang nhiều lắm. Còn ngoài ra thì có một khu rất là đặc biệt mà mọi người đang nhìn thấy đây, đó chính là chỗ đồ second hand. Thì ở đây thì có rất là nhiều sách cũ với giá rất là rẻ luôn. Cái khu vực đồ second hand này thì sẽ nằm ở ngoài trời và quanh cái tháp đồng hồ, và rất là dễ tìm những cái sách hiếm này, đĩa than hay là những cái vật phẩm mà người ta đã không có sử dụng nữa. Đẹp quá nhỉ. Đẹp quá nhỉ. Bọn mình đang muốn... Đây là gì hả cậu? Cái khu vực sông Loa ấy. Chưa... Đây tao Nó là về cái gì hả? sông Loa là một cái con sông thôi, sông lớn nó cũng nối với Seine ấy. Có nghĩa nó ngay giáp với cả Paris. Cũng là kiểu Sách ở đây rất là rẻ mọi người ạ. Một quyển là 2 euro, 3 quyển là 5 euro. Đó, nhưng mà thật ra là mẹ cứ mua thoải mái đi, tại vì là mình còn nguyên một vali chưa có đồ gì mà. Trời ơi, mình mua 3 quyển này chỉ có 5 euro thôi, tức là tầm hơn 100.000 một tí. 150. Thích quyển này về các giống chó. Bác ấy bảo quyển này rất là, ý là đây là một món hời ấy. Nhưng mà quyển này là về kiểu lam mà rông. Ý là phải hỏi Thủy xem nó về cái gì. Mặt rông, kiểu nhà cửa, về chi tiết các thứ trong nhà cửa mọi người. Xinh, cái đấy chụp được không ta? Trong phim nói Phim cái đấy làm đạo cụ thôi mẹ. đạo cụ thôi. Ai kiểu thích cầm máy ảnh cũ ấy. Xinh ấy. Cái khung mới yêu ấy, nó rất là hợp với cả cái bức ảnh hoa ở bên trong. Thêu à? không, tôi nghĩ là In thôi đúng không? không, nó là vải đấy, in thôi. Vải ấy à? Kiểu như là người ta vẽ lên cái vải ấy thôi. In thôi. Tôi nghĩ cũng chẳng phải vẽ đâu. Mình nên nói với cả mẹ heo là đợt này khi mà tới Paris, bọn mình đã có những cái trải nghiệm nó rất là khác. Ngoài những nơi du lịch nổi tiếng ra thì rõ ràng là bọn mình có bạn bè bên này, thì đây cũng là một cái cơ hội để bọn mình có thể khám phá được cái cuộc sống bình thường của người dân ở Paris nói riêng cũng như là Pháp nói chung sẽ như thế nào. Nói chung là đây là những cái phiên chợ nó rất là phổ biến vào những cái ngày cuối tuần ở Paris, và đây cũng là những cái mà bọn mình cũng muốn tới mọi người, tại vì là ngoài những cái địa điểm du lịch nổi tiếng ra, chúng ta chỉ đến để chụp vài bức ảnh đẹp hay là đi dạo loanh quanh đấy, thì đến đây mình tìm hiểu văn hóa của họ ấy cũng rất là hay mọi người ạ. Mình coi xem có một cái ly latte nào không xinh xinh để mình lấy về làm kỷ niệm. Cái ly này cũng xinh ha, trông hay lạ lạ. Trả tiền. Mọi người đến đây mọi người nhớ mặc cả nhá. Sao bình thường kém mặc cả ấy hả? Tớ bình thường không biết mặc cả. Thế là hay là hôm nay có bạn đến thể hiện nữa. Có bạn đến phải gồng không? Mẹ heo mua được một cái khay, còn Thủy mua được một cái bức tranh Thụy Sĩ à? Tôi chẳng biết nổi Ảnh tiếng à? thôi. Xinh nhờ, xinh đấy. Cái màu nền trời xinh nhờ, xinh dã man luôn. Trông nó đẹp ấy, trông nó rất là kiểu Vintage. Đẹp. Tại vì bạn phải là tìm hiểu của bạn ấy. Cái này thì xếp theo qua một cái gì. Même pour les vêtements, pour plein de choses. C'est une broche quoi. Thủy bắt đầu phát hiện ra tiềm năng của mình là mặc cả. đang bảo là sau chuyến này mà tự nhiên nhận trả giá là Lấy khoác.
Chúng ta đã thu hoạch được cũng khơ khớ. I can't help but notice you coming down the street, smiling so dearly at everyone you meet. And I can't help but notice you throwing me a glance, a wink telling me there's a chance. I've just got eyes for you. I've just got eyes for you. No other could enchant me, darling, like you do. I've just got eyes for you. Thủy vừa mới nói ấy, là trong một khu phố như thế này mọi người, thì người ta sẽ có một cái mảnh đất, mảnh này cũng khá là rộng đấy, trong phải 200 mét. Thì trong mảnh này thì nó sẽ là vườn chung của cả cái khu phố này. Đây, có nghĩa là mỗi người sẽ chia từng ô ra. Ai thích trồng cây gì, ai thích trồng loại gì thì cứ trồng, xong rồi đến mùa ra thu hoạch thôi. Hay phết nhỉ, trong thành phố ấy. Thực ra thì mình thấy rằng là Paris thì có rất là nhiều góc nhìn khác nhau, tùy thuộc vào kỳ vọng của mỗi người. Có người thì rất là mê mẩn cái sự lãng mạn, nghệ thuật và ẩm thực. Nhưng ngược lại thì sẽ có rất là nhiều những cái người thích cái sự nhộn nhịp và đông đúc ở đây. Thật ra thì cũng không thể nào mà trách được những người mà cảm thấy hụt hẫng vì họ tưởng Paris sẽ rất là lãng mạn, lung linh như là ở trên phim, nhưng mà khi mà đến nơi rồi thì sẽ thấy thành phố không được như thế. Đâu đâu thì cũng có những cái nét vẽ graffiti chằng chịt mà không theo một cái quy củ gì cả, hoặc là những cái trải nghiệm dịch vụ nó cũng không được như ý, khiến cho họ cảm thấy thất vọng. Nhưng bên cạnh đó thì vẫn sẽ có những người thấy Paris có một cái sự hấp dẫn riêng. Giống như bọn mình khi mà chuyến đi này ấy, quay trở lại lần thứ 2, bọn mình cảm thấy thích Paris cực kỳ luôn ấy. Nhưng tốt nhất là nếu được thì mọi người hãy trực tiếp trải nghiệm một lần để có thể có được những cái trải nghiệm cho riêng mình nhá. Như lúc ấy Thủy nói là ở đây cách trung tâm Paris khoảng tầm 20 phút nhỉ? Trung tâm á, nếu mà ấy đi vào đến tận Opera là quận 1. Thôi cứ nói tháp Eiffel đi thì phải khoảng 30 phút. Eiffel được tít bên kia. Eiffel không phải trung tâm Paris nhá. Thế à? Trung tâm nếu mà km số 0 là ở đằng trước nhà thờ Đức Bà. Nhà thờ Đức Bà. Là khoảng 30 phút. 15 phút, nếu mà ra nhà thờ Đức Bà 15 phút. Gì thế thì Thủy bảo là đây không được gọi là trung tâm Paris mà đây được gọi là vùng Paris, nhưng mà mình thấy rất là gần. Thủy với cả cô anh đang đưa bọn mình ra chỗ này gọi là sông Mark, là một nhánh của sông Seine. Thì bảo là ở chỗ này rất là yên bình. So với cả trung tâm tấp nập khu du lịch các thứ thì ở những khu mà người dân sinh sống thì mọi thứ nó cũng rất là yên tĩnh. Ở đây thì cũng có thể gọi như là kiểu chung cư với mọi người. Thì đây, chung cư ở đây thì sẽ không cao tầng như ở Việt Nam mình, tại vì là quy định xây dựng ở Pháp thì sẽ không được xây nhà quá cái chiều cao mà họ quy định. Thì xe cộ của dân thì người ta cũng sẽ để hết ở ngoài trời như thế này. Ý là mua nhà nhưng mà nếu mà ấy không vay ngân hàng ấy thì không cần quan tâm là ấy là ai hết, mình tiền thôi. Nhưng mà nó có giống như Việt Nam mình là ví dụ như khách nước ngoài là sẽ giới hạn là chỉ có trong 50 năm nữa các thứ nọ kia không? Hay là sở hữu trong 50 năm thôi ấy? Là sở hữu vĩnh viễn luôn. Không có cái giới hạn đâu. Nếu mà về sau mà ví dụ như là mình có cho thuê lại kinh doanh hay là thuê chỗ Airbnb các thứ thì như nào? Nếu mà ấy mua ở trong Paris thì ấy sẽ bị giới hạn, tại vì trong Paris nó yêu cầu phải đăng ký mà ấy mở Airbnb. Chơi đúng không? I don't know where she came from, kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how. Have you ever been in love? Have you ever lost your head?
Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. Thật ra là đây là cuộc sống của các bạn Việt kiều, của những người xa xứ. Bạn Việt và bạn Kiều. Thật ra là ở Pháp, ở Paris thì đúng là cũng không thiếu những cái nguyên liệu để chúng ta có thể làm được những món ăn Việt Nam. Mà đúng là thật ra là làm món Việt ở nước ngoài như thế này thì cũng thấy có một chút gọi là xúc động đấy. Các mọi người có biết những cái chương trình mà kiểu Tết Nguyên đán ấy, người ta hay phỏng vấn những cái gia đình mà sống từ nước ngoài. Vâng, chúng tôi đến từ đài VTV. Anh Hoàng Tuân Kiên. Không, tôi sống ở Sài Gòn. Trong không khí 29-30 Tết chứ nhỉ? Bây giờ thêm cành đào ở đây nữa là vừa đủ. Không, hôm qua là kiểu đốt pháo đấy. Đâu, bọn mình đang gói nem cho cô anh với Thủy để chuẩn bị đón Tết Nguyên đán năm tới. Giống như là ở Việt Nam mình thì gọi là đi làm cũng như thế và có một cái lương hưu đúng không? Để bảo đảm việc là luôn luôn trong vùng an toàn được đúng không? I don't know where she came from. It kinda turned me upside down. Cảm ơn anh nấu ăn ạ. Chúc mừng chiến thắng. Cảm ơn hai bạn đã đến đây mọi người chơi. Ngon. Wow. Hay quá. Không, đây là reaction từ bên video đây. Biết nấu ăn thật nhá, chứ không phải là nha. Các bạn thích Anh được không? bỏ lón. Bỏ lên nhà mình. Đó. Như vậy là ngày cuối cùng bọn mình ở châu Âu rồi. Đây là cái căn Airbnb mà bọn mình thuê những cái ngày cuối mà bọn mình ở Paris. Dựng video đến lúc này có lẽ mình cũng hơi có cảm xúc một chút, tại vì là thực sự là chuyến đi này mang lại cho bọn mình những cái cảm giác rất là tuyệt vời. Thú thực là lâu lắm rồi bọn mình mới có một cái chuyến đi du lịch mà để lại cho bọn mình nhiều cái cảm xúc như thế này. Và mình dựng 4 cái video này thú thực là đặt hết tâm huyết vào nó, tại vì là mình cũng muốn là những người xem, những bạn follower của gia đình Cam sẽ có được những cái trải nghiệm mà tuyệt vời nhất giống như là chúng mình có. Bọn mình nghĩ rằng là những cái trải nghiệm của tuổi trẻ thì thực sự rất là đáng quý, và nếu có thể thì bọn mình sẽ đặt chân đến càng nhiều nước càng tốt khi mà sức khỏe này, tuổi tác này, điều kiện mọi thứ cho phép ha. Chắc là đến đây thì hy vọng là mọi người sẽ để lại một cái comment gì đấy cho bọn mình. Và cảm ơn mọi người vì đã đồng hành với bọn mình tới đây. Và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo nhé.